Chào các bạn, hôm nay mình hướng dẫn các bạn cách giá vỏ xe tại nhà, không cần phải đem ra tiệm. Các bạn rất là dễ làm chứ không có khó. Thì mình mua đồ về sẵn á, nó không có bao nhiêu tiền, mình giá ở nhà rất là rẻ, mà cũng tùy theo vỏ xe nha các bạn. Nếu mà vỏ xe của mình nó bị cán đinh hay là bị xì lỗ mọt mà nếu mà nó nằm ở mé trong cái đường dưới á, thì mình mới làm được thôi nha. Còn nếu mà nó bị bể mé hông á, thì cái đó là không có được nha, chỉ mé dưới vỏ xe thôi, nó nằm bên trong. Thì cái dụng cụ của giá vỏ xe là như mình có là keo giá vỏ xe nha. Còn với mấy cái miếng này là để mình đút vô mấy cái chỗ lỗ để mà nó bị xì đó. Thì keo á, mình trét vô đây là mình chỉ đút vô cái lỗ đó rồi nó bít lại, rất là dễ. Cái này nó cũng mình mua nguyên một cái hộp này chỉ có vài đồng thôi mà mình giá được nhiều lần, không có quá nhiều nè. Còn cái vỏ xe mà nếu mình để mình ra mà một lần mình đem ra tiệm giá cũng vài chục rồi chứ không rẻ đâu, ít nhất cũng là 20 trở lên. Ok, thì trước hết mình lấy vỏ xe ra. Trước hết mình đội xe lên, mình tháo bánh ra, mình coi cái bánh nó xì ở đâu nha các bạn. Mình phải tìm trước coi nó như thế nào trước khi mình mình chỉ đội xe nó lên vừa ở mặt đường thôi, mình đủ lấy cái bánh xe ra được rồi. Cái vỏ xe mình mở ra rồi, thì để giờ mình coi coi nó tại sao nó bị xịp bánh. Wow, chắc nghĩ là cái đây này nó có cái con ốc nó dính vô trong đây này, chắc nghĩ là cái lỗ này xì. Thì nếu mà các bạn không thấy thì có thể mình dùng nước với xà bông, bọt xà bông, mình ta vô bánh xe mình coi chỗ nào nó xì. Còn cái này thì mình thấy nó rất dễ dàng là cái con ốc này nó vỏ xe nó cán vô nó bị xì. Ok, mình muốn chắc chắn mình coi phải nó xì thật sự, cái đó mình lấy bọt xà bông mình bỏ vô đây coi nó có xì bọt không. Không, các bạn thấy nó xì bọt lên không, thì mình nghĩ là chắc chắn là chỉ có chỗ này thôi. Bây giờ mình phải nhổ cái đinh này ra. Giờ mình nhổ lấy cái đinh này ra nha các bạn. Mình đã biết cái lỗ nó bị xì ở đây rồi, nên mình lấy dít mình mở nó ra.
Cái cách giá này là chỉ khi nào mà vỏ xe của các bạn nó bị xì ở mé dưới này thôi, không mé hông là không được á. Xì ra nè, đây nè. Cái con ốc dài nè cán vô. Ok, bây giờ mình biết cái chỗ nó xì rồi cho nên bánh xe giờ mình xả hơi cho nó kịp ra các bạn, cho nó kịp. Vỏ xe mình đã xả ra hết rồi. Ok, bây giờ mình dùng cái cây vít này nè các bạn. Cây vít này cũng giống như là cái cây chà cho nó nhám vậy đó, nó giống như là giấy nhám vậy đó. Mình chọt vô cái lỗ này, mình sọt vô cái lỗ này, mình chà nó. Các bạn nhớ là xây nó theo cái chiều đồng hồ thôi, không đi một chiều thôi, chà cho nó nhám. Okay, chà nó đi theo một hướng thôi, một hướng đồng hồ thôi. Ok, sau khi bánh xây nó dài vòng cái mình kéo nó ra, kéo từ từ nó ra, vừa kéo vừa xây đó, kéo ra không và nó có được cái lỗ, mình khui thêm cái lỗ nó to thêm. Ok, rồi bây giờ mình xài cái loại cái vít này nè. Cái vít này mình cũng khi mình mua nó đi chung với một cái package này luôn, không là cái mình lấy cái miếng keo này, cái miếng keo này nè các bạn, cái mình đút nó vô trong đây, mình tẻ làm hai ra, xếp lại lập đôi vậy nè. Cái mình đút vô cái lỗ nó có nó, mình xịt mình truy keo nó vô, mình đút vô cái lỗ đó là mình giật nó ra, thì chờ chừng nào keo nó khô thôi. Cái này, cái loại này nó hơi lớn chút, chắc nó hơi khó vô. Thường mình nó có cái loại nhỏ nữa mà mình hết rồi, mình xài đỡ cái này đi, nó cũng rất ok thôi. Ok, mình đút nó vô ở giữa các bạn, đút nó giữa sang cái nó nằm đôi vậy nè, đó vậy đó, xếp nó làm đôi. Ok, giờ mình lấy keo này mình ti vô. Tha nó đều cái miếng này thôi, không cần phải nhiều.
cái bây giờ mình đút vô cái lỗ này, mình đút nó vô cho nó xuống khoảng ở một nửa vậy nè, xong cái mình giật mạnh cái nó tuột ra, cái cây vít nó đi ra, cái nó chừa lại cái miếng keo trong đó. Đó, nó vô khoảng 3/4 được rồi, 3/4 rồi mình chích mạnh nó ra, xong cái nó dính lại đó, vậy thôi. Cái phần nó dư lại mình dùng cái con dao này mình cắt nó cho nó bằng cả với cái mặt vỏ xe thôi. Chờ cho nó khô chút xíu. Mình cắt cho nó vừa bằng cái mặt vỏ xe là được rồi, không cần phải vậy thôi. Là mình chờ cái khoảng 5-10 phút cái keo cái nó khô, xong đó cái mình bơm hơi vô trở lại rồi để mình thử nước xà bông, bọt xà bông coi nó có bị xì nữa không. Nếu mà nó không có bị xì thì ok, mình gắn vỏ xe vô là xong. Ok, khi mà keo nó khô rồi cái mình khoảng 10 phút cái mình bơm hơi nó vô được rồi bạn. Khi mà hơi mình bơm lên cái nó ép nó ra, cái nó dính lại à. Thì mình bơm khoảng một nửa thôi. Cái bánh này mình bơm 40 psi, mình bơm khoảng chừng 25-30 rồi, đây mình để ý coi nó có xì không. Nếu mà nó không có xì thì mình bơm cứng luôn. Ok, mình lấy bọt xà bông mình test nó lại coi nó có bị xì không. Nếu nó không có bị xì thì mình bơm cứng lên luôn. Thì mình nghĩ nó không có xì cho nên được rồi. Bạn thấy không, nó không có xì hơi nữa không, nó không có lông bọt nữa, cho nên mình lau khô rồi mình bơm cứng lên luôn.
Ok, xong. Vỏ xe cứng rồi, bây giờ mình chỉ có việc là gắn lại thôi. Các bạn nhớ dặn ốc thì mình dặn tay vô trước nha, dặn cho nó vô hết mức trong cho nó bằng tay trước. Dặn tay nó hết rồi, mình dùng máy mình bắn nó vô, bắn sơ sơ cho nó cứng rồi mình cho nó sơ sơ nó cứng rồi mình hạ xe nó xuống, nó vừa đụng lậu rồi xong mình siết chặt lại cho bánh không có xây. Vừa cứng thôi chứ không cần phải siết dữ, tại mình xài máy mình không biết cái độ lượng của nó như thế nào cho nên mình siết tay thì mình cũng nhớ siết nó đi xéo treo lại cho nó đều các bạn. Ai. Xong, đơn giản không có gì khó. Nghĩ thì chắc cũng nếu mà các bạn làm quen thì trong vòng 15 phút là có thể giá được cái vỏ xe của mình tại nhà. Ok, xong ha, chào các bạn nha.